ta đã đến Windham Phuket, Windham Grand Phuket Cali Bay. Đây là phòng villa view biển, hay còn gọi là Villa Ocean View. Đây là mình đang ở tòa nhà F614. Tê tê. Mở cửa thôi. Open the door. Đây là view trực diện. Chúng ta sẽ tiến thẳng ra xem cái gì. Rất là rộng luôn. Đây là villa. Villa ở trên này nó có cái thanh, mọi người phải kéo cái thanh này mới kéo được cái rèm. Oh my god, trời ơi, nước chảy hồ vô cực vậy đó. Trời ơi, xíu. Đây, 5 sao là vì lý do này. Trời ơi, mọi người có biết là khi mà tới chúng ta sẽ được mời welcome drink, là một loại nước rất là thích, rất là thơm, được lau mặt. Nhân viên thì lại rất là thân thiện. Và phải có xe xịn, xe Mercedes sẽ chở mọi người đến nơi này và tư vấn rất là tận tình từng hạng mục. Cái gì được free, cái gì không được free, cái gì phải trả, sử dụng thế nào. Mọi người có thấy nước chảy không? Nó gọi là bể sục á, bể sục massage. Xong cái mình có thể là ngồi thư giãn ngắm biển, xong cái nhấp ly rượu vang nè, hoặc là mình có thể để một cái đồ ăn thức uống gì đó ở trên bục nè, xong mình ngồi thư giãn, mình bơi. Một bữa nay là đủ bơi rồi nè. Tuyệt vời. Đây là hồ bơi riêng của riêng căn villa này thôi, không có ai hết, khá là riêng tư luôn. Đây, mọi người thấy đó, rất là riêng tư luôn. Là một cái không gian mở nhưng mà hoàn toàn là không có phiền gì hết. Tại vì cái bên thì có cây che, bên này có tường rồi. Đây là view ra biển và đường nè. Nếu mà mọi người muốn cái hồ bơi chuyên dụng, hồ bơi lớn á, thì mọi người có thể đi tới 2 tòa nhà khác cũng thuộc về resort Windham này luôn. Là cách khoảng cỡ 20 mét thôi là có một cái hồ bơi chuyên dụng lớn kết hợp với phòng gym và spa nữa, miễn phí hoàn toàn, ngoại trừ spa thì chúng ta sẽ phải trả tiền. Đây, tiếp tục với căn phòng nha. Đây là một TV nè, một TV ở đằng kia nữa, sofa, ghế ngồi. Ơi, cái phòng mọi người có thấy cái giường không? Nằm ngay đây là view được biển luôn nè. Mọi người tưởng đi mỗi sáng cái mình ngủ dậy bừng tỉnh quá. Trời ơi, thật là sung sướng. Ở chi cao ơn căn này villa này tôi ở luôn. Đây, ở đây mình sẽ tư vấn lại có những gì nha. Đây, mấy cà phê đều dùng miễn phí nè, nước miễn phí nè. Đây có cho chai nước free, có thương hiệu của khách sạn luôn, Windham Grand luôn. Trà, cà phê, gói miễn phí. Nhưng mà những cái hạng mục của bar này là không miễn phí nè, đó phải trả phí. Và ở trong này thì tất nhiên là có tủ lạnh và những cái đồ trong tủ lạnh thì cũng có tính phí hết, gồm có cả sô cô la, nước ngọt, rượu bia các loại. 2 cái nước suối để trong này thì lại không miễn phí với mọi người, chỉ ở ngoài miễn phí thôi. Rồi có ở kia có máy sấy tóc nè, có gương nè. Rồi có một căn phòng khác nữa, đó chính là phòng tắm. Đây, phòng tắm nè, có ghế ngồi nha, có gì lạ nha. Ở đây mọi người thấy không, có một cái bồn tắm nữa. Cái này là khu lavabo và kiến nè, rất là đẹp luôn. Ở đây có cho những sản phẩm gì nè, để coi nè, bên ca có gì. Cái này là cục xà phòng aroma, thơm lắm, có mùi xả nè. Cái này là bàn chải nè, dao cạo râu. Dancer, đúng là dancer, có dao cạo
ghế luôn đó, 2 ống nút nè, có phi van nữa. Trời ơi, đúng là quan tâm mọi người, tại vì hiển nhiên là chúng ta sẽ xảy ra những trường hợp sơ suất rồi. Đau quá. Đấy nè. Còn cái này là gì? Clear your skin in peace. Cái này là cái dung dịch mà giống làm dịu da đó, tại vì mình đi bơi với tắm nắng á, mình sẽ bị dị ứng mẩn đỏ, thì người ta sẽ cho cái tiếp này. Rồi, sự chú đáo đi. Cái này có nắng bơi nè, có lược nè, bàn chải nè. Cái này là túi để giống như mình bỏ những cái vật dụng như là băng vệ sinh gì đó, mình không có thể nào mà thải trực tiếp được. Cái này nữa, cái đi chip vậy. Đây. Có bông tẩy trang nè. Trời ơi, kết sẵn bông tẩy trang luôn. Với lại là dùng wifi. Ở đây có một cái chai nước free nữa. Đây chỉ là một cái miếng chùi chân thôi để mình bước vô nhà tắm. Đó, mình tắm xong mình bước ra cho nó đỡ ướt cái sàn nhà thôi. Mà rất đẹp như vậy luôn. Bên này cũng có một miếng chùi chân y chang. Đây, cái này rất là tinh tế nha, mọi người có thể học hỏi để xây nhà mình. Đó, mình chỉ xây một cái kệ như thế này thôi là đủ để bỏ hết mọi vật dụng được rồi. Là không cần nhất thiết phải kệ rồi đóng thêm những cái gì đó phiền lắm. Lúc xây mình xây đơn giản thế này rất là tiện dụng và chắc chắn sạch sẽ. Ở đây có shampoo là dầu gội nè, cái này có dầu xả nè, conditioner nè, và cái này là shower gel, sữa tắm nè. Cái bồn tắm này nhiều nút qua đi, làm sao mà biết cái nút nào đây? Oh my god, trời ơi. Không lẽ nút này là những cái nút điều chỉnh lên xuống hả ta? Sao nhiều nút quá vậy? Trời ơi, chắc cái này là mình phải nghiên cứu cách sử dụng đã rồi rồi sẽ quay lại chỉ cho mọi người sau. Đây, mình sẽ qua bên bồn tắm. Bồn tắm nè, mọi người có thể thấy cái này khác biệt với những cái bồn tắm thường không? Cái này là gắn thêm này nha, cái này là nó bằng nệm đó, để êm giống như mình tắm mình kê cái đầu mình lên nè. Đó, thay vì những cái bồn tắm khác thì không có chỗ đúng không? Thì những cái này thêm vào rất là êm này. Đây. Và ở phía sau còn có một cái hộp luôn để y chang dầu gội, dầu xả, sữa tắm nè. Ở đây chúng ta hoàn toàn thể bước ra hồ bơi ngay từ đây luôn. Có 2 cái ghế nè, ghế nằm. Tưởng tượng đi, nằm tắm biển, không gió, tối nằm ngắm trăng, ngắm sao, gió thổi, hồ bơi mát rượi. Tuyệt vời. Xuống lại bậc thang nha, từ từ thôi, mình cũng hơi sợ trượt chân. Không thể nào trượt được, tại vì ở dưới này là dạng đá tổ ong, giống mà có ma sát rất là lớn. Tinh tế quá. Tinh tế quá. Ơi, có tiền quay lại, phải kiếm tiền để quay lại đây mới được. Là tuyệt vời. Ở đây có cái gạt tàn nha mọi người. Có hút thuốc nè. Đây là cái quầy để phơi khăn, phơi những thứ đồ khác. Và cuối cùng trước mặt Hằng Tiên. Coi tủ này có gì nha, cho mình cái gì nha. Móc phơi đồ nhiều lắm, mọi người sẽ thấy ở đây có một cái móc. Móc này móc gì mọi người biết không? Móc này là để mình móc những cái đồ lụa tơ tằm và những đồ mà dễ bị đầy xước á. Thường những cái này 5 sao mới có cái này thôi. Teng teng. Ở đây có 2 bộ đồ. Dễ thương hen, cột nơ nè. Cái này là người ta cột đẹp thôi chứ mình tự cột chắc không ra được cái nơ quá. Đẹp quá à. Rất là xịn luôn nha, màu cũng ưng nữa. Laundry bag tức là sao? Tức là mình sẽ bỏ đồ phơi vô với đây, mình gửi phòng giặt. Đây là có luôn bảng giá giặt, giá tiền bao nhiêu người ta sẽ tự lấy đi giặt. Có bàn ủi nè, có dù nè. Cái này là cái bàn ủi này mọi người, mình bật cái bàn này ra là có thể ủi đồ được. Kết cho đôi dép và cái sách. Còn trong này là bồn vệ sinh. Bồn vệ sinh thì đó là cơ bản, không có gì nhiều hết. Mọi người thường không có biết tại sao mà thường trong toilet lại có một cái điện thoại đúng không? Mình sẽ nói luôn. Đó là để phòng tránh những cái trường hợp bất ngờ là xuống tổng đài mình hãy nhờ họ cung cấp giấy khăn gì đó, mình quên đi gì đó rồi, hoặc là mình bị tai nạn đột ngột có giống trượt chân té gì đó thì mình phải gọi để cấp cứu ngay đây. Đây là một cái điện thoại khẩn cấp kêu gọi sự trợ giúp.
Trời ơi, mọi người cứ tưởng tượng cái sàn gỗ này là mình nằm dưới đất mình cũng chịu nữa. Ơi, kết thúc tại đây nha. Cho mọi người ngắm hồ bơi lần cuối nè. Xin chào tất cả mọi người. Bye bye. Hẹn gặp lại. Mình sẽ kiếm tiền qua lại đây chắc chắn.